hồi nào có hát cần ca, bây giờ thì bỏ thắp xa xóm làng. Hồi nào nhiều phủ lầu vàng, bây giờ một biển sông tràn nhấp nhô. Hồi nào mẹ mẹ cha cha, bây giờ bóng ta cũng xa xây rồi. Hồi nào nỡ chỗ quên tôi, bây giờ như giọt nước trôi giữa dòng. Hồi nào bác tiếng em giàu, bây giờ cách đường thở thẳng. Hồi nào em đủ tinh tăng, bây giờ chỉ thấy ngộ mặt. Trong đời chẳng biết thiên na, quần thì cho lâu phải qua một lần. Ở trong thế giới nước trần, dầu cho vua của quan dân sáng ngàn ngàn. Nào cũng phải bắt ngàn, hết tiếng thì tắt ngộ quen hình mù. Dầu cho kẻ trí người ngu, kẻ con người dạy hình thù. Đời cũng tan một rồi, của trần để lại chẳng cho đến về nhà. Có gì kênh này nào, kênh tham mê. Cái kênh này hay hay nè, hồi nào vậy đó. Cái kênh đang động không? Hello, kênh đang động không? Mà đi nghĩ cả lắm nói sầu bây giận dồn. Mà tiếng yêu ơi nói tinh hồn mà ngăn đời ai đi. Bây giờ anh thờ vui chơi, còn như trong bức tương đời có đâu quá cho nên mới được nhọn dù mà không còn trăng chói ngục tù chẳng lâu. Thank you.
cho đời hạnh phúc như những tiếng tùy cá lời lời thầy đi quán đâu lúc đang mất gian thì cố gắng chung vô tới giữa thọ đời hạnh phúc vô gian vì đời tiền đây ơ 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
thường hành Bồ Tát đạo hiền sanh tây phương thần cầu chúng ngã cho bạc đi qua hồ hậu ma qua ba khí hồng hồ vô sanh bất tối Bồ Tát di ba tử hộ gặp hữu nhất thiết ca ra đang như chúng sanh giai còn thành còn Namo Lamam Yao Vô Ký Cơ Đạo Sư A Di Đà Phật Thái niệm do linh sanh trong trần thế dễ biết đau tội phước mà nhiều khóc xuống cổ điện thần có biết đắc gì để cứu gì vậy hôm nay ngày cùng tạm gia thành tâm thiết lễ phúc độ gì siêu bộ gì qua gian châu linh tấn thủ bà lương thiện bằng cự thọ gần thể pháp thập nhất đây lâm chung kỷ hội ni nhị hòa sơ nhị thập nhị nhật kiếp thời bằng chung nguyện châu linh nhờ lai đáo phật tiền nhờ nghe kinh chú được xin sanh về miền tây phương tịnh độ nguyện đức phật A Di Đà phật ngọc hà quang tiếp dẫn thứ nguyện hồi hướng công đức kỳ nguyện kỳ an tăng gia hiến biết phước đời bình an thường hoạch kiến tường vĩnh ly khổ ích nguyện âm xin nguyện dương thới nguyện phàm giới chúng sanh giai còn thành phật Thank you.